Mình nhặt được một cái bộ nguồn như thế này, mình sờ qua cái là mình biết ngay. Cảm rất là lớn. Cuộn cảm này, cả ba con này ra mình chế là ổn thôi. Cuộn cảm này nhá, đấy, công suất rất là lớn luôn, dây rất to. Rồi bây giờ mình đã nhổ được cả ba thứ ra này. Đây cũng là một bộ nguồn, nhưng mà quan trọng là mình, cái bo này có hai mặt. Tụ này mình tháo ra xem thế nào. Đây toàn là tụ điện áp cao hết. Bạn đọc nha. Ở đây còn có một cuộn cảm nữa bạn này. Cuộn cảm này vừa khít luôn với cái ổ cắm điện này, vừa đẹp luôn, và cái sợi dây nó rất là to bạn ạ. Cái con tụ 0,47 nữa này. Rồi ở đây mình lại thấy tiếp con 0,2 này. Cái chân nó rất là ngắn. Đây lấy nốt con này luôn. Đấy, bạn sẽ xem nó là bao nhiêu microfarad. 0,2 microfarad. Linh kiện một đống đây, còn thiếu. Bạn nhìn thấy không, một cái ổ rất chi là mini. Và bây giờ mình sẽ chế tạo nó một cái ổ nó có thể bảo vệ được. Mình trong nhà mình phải chế tạo ít nhất là 3 ổ. Mình sẽ chỉ cho bạn. Thì đây cái cuộn cảm này, bạn hiểu không, bên này là một, cái bên này là một. Đây mình dùng đo đây nhá. Đây với đây là phải thông này. Đấy, đây với đây phải thông này. Đấy. Còn đây với đây thì không bao giờ thông này. Đây thì mình lựa chọn tụ này. Con này 0,47, con này 0,22k. Con này cũng được, hoặc là con này cũng được, 0,2 275V. Mình sẽ lắp một con nó vào đây theo cái chiều này, theo chiều này. Không việc rồi, chỉ hàn nó vào thôi. Úi giời ơi, 0,4 nhá. Còn đây này 0,2 microfarad. Đấy, 0,2 microfarad. Giờ mình sẽ lắp thêm, mình sẽ hạt cuộn cảm vào đây. Tiếp theo, bạn lấy cho mình một con chở 460k, 100k. Hai con này sẽ được nối tiếp với nhau như thế này. Vì nó quá dài, cần phải hàn nữa. Rồi hai cái đầu này bạn sẽ hàn nó vào đây. Đây, và nó như thế này, sẽ bẻ cặp xuống như thế này, không sao hết. Ok, như vậy là đã xong. Ở đầu này á, các bạn gắn điện vào nhé. Hello bạn, đây là cái đèn nhá. Đấy, bây giờ mình sẽ thử chứng minh cho bạn có tuyệt vời. Và bây giờ mình sẽ cắm đèn vào cắm. Mình sẽ bật lửa đèn sáng nha. Đây là quạt nha, quạt này, mình sẽ cắm quạt vào đây. Rồi bây giờ mình sẽ bật quạt. Bây giờ bạn sẽ để ý cái bóng điện này nha, để ý cái bóng điện này nha. Bây giờ mình tắt quạt. Đấy, thấy không? Bóng điện vừa mới chớp xong, vừa mới chớp sáng xong. Bây giờ mình lại bật quạt này, để lâu một lúc thì nó sẽ chắc chắn nó sẽ bị chớp. Và công tắc này đã hoàn toàn tắt rồi. Đấy, bạn thấy chưa? Nó thấy chưa? Nó vừa chớp xong. Rồi, ổ cứng này vừa mới chế xong. Và bây giờ mình sẽ thử ngay cho bạn xem nó có tác dụng gì. Và bây giờ mình cái đầu này á, cho nên mình không có hàn dây vào, và mình chỉ thử như thế này cho bạn xem thôi. Nhưng mà thì thực ra là nếu mà mình làm cẩn thận thì cũng không sao. Như thế này nhá. Bây giờ để thuyết phục hơn á, thì mình sẽ cắm bóng led chuyển sang đây. Dọi led cũng nằm ở đây, mà quạt cũng nằm ở đây. Bạn hiểu chưa?
led cũng nằm ở đây, một quạt cũng nằm ở đây. Rồi bây giờ cắm vào đây. Rồi bây giờ mình bật quạt. Rồi bây giờ mình sẽ tắt quạt. Không vấn đề gì hết bạn ạ. Bật quạt hay tắt quạt thì nó không, mặc dù cùng cắm một ổ cắm thôi, nhưng mà bởi vì là ở đây ngay tại gốc của nó đã bị dập xung rồi, cho nên nó không thể nào sáng được. Ok, quá tuyệt vời. Bây giờ mình có bật bao nhiêu cũng vậy đâu. Đấy, một cái bóng này bạn bảo là chưa tiếp thúc, thì bây giờ mình bật ở đây cái là sáng trưng lên. Đấy.